Introduce thì thường nghĩa là giới thiệu. Ok, rồi. Giới thiệu cái game console là cái game, cái tay cầm mà để chơi game đó, là Nintendo Wii. Đó, cái đó tên là Nintendo Wii. Successfully targeting girls, đó, đã thành công trong việc nhắm tới đối tượng nữ, girls and older customers, và những cái khách hàng mà lớn tuổi hơn đó, with games like Cooking Mama and Brain Training, với những cái trò chơi như là Cooking Mama. Mama là bà mẹ hả? Ý là mẹ là nấu nướng hả? And Brain Training, và training là gì nhỉ? Tập luyện cho não. Ok, Brain Training. Ok, đó là một ví dụ về việc là mình sẽ đưa ra một cái sản phẩm hay một cái dịch vụ mới để mà nhắm tới được những khách hàng mới. Ok, đó là số 3 nhé. Số 4 nè. Changing the way you provide a service. Rồi. Một lần nữa, dịch rồi. Changing the way you provide a service, right? By looking at the changes the customer's lifestyle and needs. Bằng việc nhìn vào, by looking at the changes, bằng việc nhìn vào những cái thay đổi nè, to the customer's lifestyle, trong cái lifestyle là phong cách sống của khách hàng, and needs là nhu cầu. Ở đây là nhu cầu là danh từ nha. Bằng việc nhìn vào những thay đổi trong cái phong cách sống và các nhu cầu của khách hàng. Đó, nguyên câu là như vậy. By looking at the changes to the customer's lifestyle and needs, we sometimes realize that there might be better ways to serve him. We sometimes realize, chúng ta đôi khi, sometimes, realize, nhận ra rằng, that there might be better ways. Lưu ý là there be nó nghĩa là có nha. Chứ there mà ở cuối câu thì nó nghĩa là đằng kia gì đó. Nhưng mà there might be là có lẽ là sẽ có better ways, những cái cách tốt hơn để serve them, để mà phục vụ cho họ. Customers who do not have a lot of time. Lại một ví dụ nữa, đó là những khách hàng mà không có rất nhiều thời gian. Đó, customers who do not have a lot of time might prefer to have their food on their shopping deliver to their homes. Có thể sẽ thích cái việc là thức ăn hay là cái hàng mua sắm đó, their food or their shopping delivered, được chuyển tới to their homes, tới nhà của họ. Or they might like to do their banking online, hoặc là họ có thể sẽ muốn là thực hiện những cái gọi là chuyển khoản ngân hàng của họ trên mạng, online, rather than an actual bank, hơn là ở một cái ngân hàng thực sự, an actual bank. Đó, thì cái đó mình sẽ thấy là ví dụ rất dễ thấy là gì nhỉ? Tức là những cái ngân hàng mà hiện tại mà ngân hàng nào làm giỏi được cái phần e-banking á, thì sẽ có lợi thế. Ví dụ như không thu phí hay là rất nhanh hay là ít bảo trì đó, right? Rồi, cái đó là changing the way you provide a service. Rồi, vừa rồi là 4 cái cách mà người ta sẽ trình bày trong cái việc mà thực hiện những cái đột phá trong kinh doanh. Còn câu cuối nè. Not all innovation will bring success to our businesses. Không phải là tất cả những cái đột phá sẽ mang tới, will bring success, thành công, to our businesses, tới những cái công việc kinh doanh của chúng ta. But it can give us, nhưng mà nó có thể đưa cho chúng ta một cái, mang lại cho chúng ta, nó có thể mang lại cho chúng ta nha. But it can give us the opportunity, một cái cơ hội to grow, để mà phát triển, and learn more about what we do, và học hỏi nhiều hơn về cái công việc chúng ta làm, about what we do and what our customers might want, và cái mà các khách hàng có thể muốn. Ok, rồi. Thì hy vọng là sau khi mà mình chịu khó mình nghe hết cái này nãy giờ là 37 phút đó, thì mình có thể bây giờ mình đọc được, mình hiểu được cái bài này. Và mình sẽ mở xuống trang số 3, mình thấy task 1, complete the text with words from the box. Where học rồi, mới học xong. Recent là gần đây, innovative học rồi, customers học rồi, convenient học rồi, development học rồi, better tốt hơn, demands học rồi đó. We need to introduce, number 1, ideas and ways of doing things that we can improve and grow. One way of doing this is to look at the most, number 2, technologies and see how they can make our products or services. 3, đó. Khúc này thì kỳ vọng là mọi người sẽ làm được sau khi mọi người xem video này và nắm được cái từ vựng. Rồi, đó, đó những học viên mà
đang ở lớp cơ bản đó, như Long, Huy, ok, Linh đó, những bạn như thế thì nên chịu khó là xem video này. Video này mà nói chung là bài này mà dạy trên lớp á, thì chắc là tầm cỡ 1 tiếng hơn đó, thì nãy giờ là độc thoại kiểu vậy cho nên là không có hỏi được mọi người. Ok, so you know, rồi bây giờ hiểu là như thế đúng không? Chẳng hạn như sau khi mình hiểu hết nội dung rồi á, thầy mà hỏi những câu hỏi mà liên quan đến chủ đề này mình có trả lời được không? Rồi cho ví dụ nha. Bây giờ ví dụ như I will ask you some questions. Okay, so we have read the text about innovation in business. All right? Now, for example, I will ask you some questions. One, how do you understand innovation? What does innovation mean? Okay. So, for example, my sample answer, I would say, innovation. Innovation means new ideas, right? New ideas or new ways of doing things, right? So, can you give me one example of innovation? Okay, sure. Example innovation. I think iPhone was a great innovation, right? Before the iPhone was created, all the phones had a lot of buttons on it. Yeah, and after the iPhone comes out, there's no more. There's only one button over here, and there's like no more button over here. So I think the iPhone, the smartphone, was a great innovation. Okay, yeah. So that's question one. I will ask you another thing. Okay, for example, we look at the vocabulary, we see review. Okay, can you give me one example of review? Like, do you often review your work or your study? Okay, so I say, what does review mean? Then I say, okay, I mean, do you often, sit down, think about, okay, so for the past 2 months, I have learned English. So what have I learned? Did I improve? Was there anything that I didn't do well? That's called reviewing. Okay. Now about feedback, for example. So can you tell me about a time, number 3, okay? Can you tell me about a time that you received some positive feedback from someone? Okay. Or can you tell me about a time that you received some negative feedback from someone? Tức là một cái phản hồi đó mà hơi tiêu cực từ một ai đó that you didn't like. You were very unhappy when you got the feedback. Bạn đã rất là không vui, rất là buồn khi mà bạn nhận được cái phản hồi đó. You were very unhappy when you received the feedback. Ok, đó. Nói chung thì nếu mà muốn hỏi thì có rất nhiều câu hỏi để mình có thể hỏi về cái bài này để bắt các bạn, gọi là để mà giúp các bạn gọi là chịu khó tập nói nhiều hơn. Rồi hỏi thêm vài câu nha. Okay. So what does it mean to be innovative in business? Okay. Now, let me ask you a question. For example, in terms of choices about, let's say, coffee or milk tea, what is your choice? Is it Phúc Long? Is it the coffee house or Starbucks or Highlands, right? Okay, so why did you choose that brand? What did they do better than the other competitors? Okay, yeah. Đó, thì mình sẽ phải trình bày, tại vì mình đang học cái bài gọi là về gì? Tức là đột phá trong kinh doanh để mình gọi là tiến xa hơn các đối thủ, right? Đó, thì câu hỏi là như thế. Okay, latest technology, responding to customer demands.
offering new product or service. Okay, one more question. So have you ever used a very new product and you were very happy about it? Đó, tức là có bao giờ bạn đã sử dụng một cái sản phẩm nào đó mới mà bạn thấy rất là vui chưa? Tức là bạn chưa xài nó bao giờ. You hadn't known it before and then you started using it and you liked it very much. Now think. Okay, let me give you an example. So for example, I really like archery. You know archery? Archery, archery, right? You know, archery, bắn cung đó. Right. So it's a new product to, I mean, it's a new service to me. I first tried it 3 years ago, and I liked it a lot. Yeah. So from 2018 up to now, I really enjoyed archery, and I think it is a great, business, and it reached a lot of, people who like sports like me. Okay. Đó thì đó là một cái ví dụ về một cái new product hay là service mà nó reach new customers. So can you make one example of your own? Okay. Rồi, có vẻ hơi nhức đầu rồi đúng không? Rồi, thì nếu như mà bạn muốn gọi là thực hành nhiều hơn vào cái chủ đề này thì bạn có thể gọi là cố gắng trả lời thử những câu hỏi đó. Ok. Dĩ nhiên là có nhiều bạn có thể là học về luật hay là học về âm nhạc thì có thể họ không thích lắm chủ đề kinh doanh thì sẽ có những cái bài khác. Rồi, thì hôm nay tạm thời là như thế, video cũng khá là dài. Ok, thank you everyone. Nếu mà mọi người cảm thấy là cái bạn nếu là nãy giờ nghe một lần mà chưa hiểu lắm thì cứ chịu khó nghe lại nha. Nhiều khi là mình có thể nghe thụ động, ý là mình có thể nấu ăn hay cái gì đó rồi mình mở cái video này nè, mình mở nghe chậm chậm cũng được, sau đó lúc mình đang rửa chén gì đó mình sẽ nghe được tiếng Anh và tiếng Việt, sau đó mình sẽ nắm từ đó nghĩa là như vậy, innovation nghĩa là đột phá đúng không, gì đó đó thì nó sẽ tốt cho mọi người. Ok, thì thời điểm dịch hiện tại thì có lẽ là mình nên cố gắng kiểu như là cứ rảnh rảnh đi học một chút xíu. Đó, như tôi thì ngày nào tôi cũng phải đọc thêm cái gì đó để mình đừng có xuống tinh thần. Ok, rồi thì nó sẽ là như vậy nhé. Thì nếu như mà tôi siêng thì sẽ có thêm nhiều video nữa trong thời gian sắp tới. Tại vì đằng nào thì mình ở nhà, có khi mình có thời gian rảnh, mình cũng muốn học nhưng mà lại khó thì ok, thì có những cái bài như thế này hy vọng là giúp được bạn một phần nào đó. Rồi, như vậy nhé. Have a great day ahead of you and I hope to see you again soon. Alright, goodbye.